Xin chào cả nhà đã đến với lại Kênh Lê Cooking. Thì hôm nay lại là Tết nữa rồi cả nhà ơi, một mùa xuân đã đến với chúng ta rồi ha. Thì hôm nay Lê Cooking sẽ giới thiệu với các bạn những món ăn liên quan đến ngày Tết ha. Ngoài những món ăn quen thuộc, truyền thống thì mình sẽ có thêm những món ăn mới lạ do mình tự chế nữa cả nhà ha. Và hôm nay mình sẽ giới thiệu với cả nhà đó chính là món mứt quýt. Thì thường Tết các bạn thấy quýt đó được bày bán rất là nhiều. Thường quýt nếu các bạn ăn không hết á, thì chúng ta có thể dùng làm cách này, chúng ta làm mứt quýt để chúng ta bỏ vào tủ lạnh, chúng ta ăn được lâu hơn ha. Rồi ở đây mình có quýt cả nhà ha. Quýt thì mình sẽ rửa thật là sạch nè, rồi sau đó mình sẽ lột vỏ và mình lấy cái phần muối bên trong. Tỷ lệ cho món mứt này sẽ là tỷ lệ 1:1 cả nhà ha. Một quýt tương đương với lại 1 đường. Thí dụ như bạn có nửa ký quýt thì các bạn sẽ nấu nửa ký đường ha. Cách làm mứt quýt cực kỳ đơn giản cả nhà ơi. Chúng ta cứ bắt lên bếp và chúng ta xên cái phần quýt ha. Thì mình sẽ cho thêm một ít nước vô để cho nó không có bị cháy phần đường cả nhà. Rồi cứ thế chúng ta sẽ xên phần quýt nha. Các bạn xên cho đến khi nào phần đường của chúng ta kẹo lại ha. Và cái phần quýt của chúng ta nó sẽ cong như thế này là được ha. Và mình sẽ tắt bếp. Và sau đó mình bỏ vào hũ thủy tinh để mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh nha.
Đối với phần mứt quýt này chúng ta có thể ăn nhâm nhi nè, hoặc là chúng ta có thể pha trà trái cây mọi người, mình bỏ thêm cái phần quýt này vô cũng rất là thơm nha. Rồi và cuối cùng đã hoàn thành xong món mứt quýt rồi cả nhà ơi. Và các bạn đừng quên cho mình một like, một subscribe để ủng hộ kênh của mình các bạn nha. Leo Cooking, và hẹn gặp lại các bạn ở những món ăn Tết tiếp theo nữa nha.